Ngày 30 tháng 4 năm 2025, tại lễ diễu binh kỷ niệm 50 năm giải phóng miền Nam, một đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội ghi cảnh hai nam sinh lớn tiếng, dùng lời lẽ thiếu văn hóa với hai cựu chiến binh vì đến sau mà đứng hàng trước. Dù xung quanh khuyên can không nên gây ầm ĩ, nhóm thanh niên vẫn tiếp tục la hét và đuổi các bác ra chỗ khác. Hành vi này ngay lập tức bị dư luận lên án là vô lễ với người lớn tuổi, bất kính với những người đã hy sinh vì Tổ quốc. Nhiều bình luận khẳng định không có lý do nào biện minh cho việc lớn tiếng, quát tháo người đi trước trong một dịp lễ thiêng liêng. Như một người dùng mạng bức xúc viết, lịch sử không dạy chúng ta lớn tiếng với những người đã hy sinh vì Tổ quốc. Vi phạm đạo đức xã hội và truyền thống. Ở Việt Nam, truyền thống uống nước nhớ nguồn luôn được đề cao. Người trẻ được dạy phải tôn trọng, biết ơn thế hệ cha anh đã hy sinh xương máu bảo vệ đất nước. Hành vi của hai nam sinh vừa qua trái với chuẩn mực kính lão đắc thọ trong đạo đức gia đình và xã hội. Trường Đại học Văn Lang, nơi nam sinh này theo học, cũng khẳng định không đồng tình với hành vi thiếu chuẩn mực, gây ảnh hưởng tiêu cực đến hình ảnh chung của sinh viên. Nhà trường nhấn mạnh chương trình giáo dục đạo đức, truyền thống và lòng yêu nước nhằm giúp sinh viên hiểu rõ và trân trọng giá trị văn hóa, lịch sử của dân tộc. Hành động xúc phạm cựu chiến binh không chỉ đi ngược truyền thống tri ân mà còn biểu hiện thiếu hiểu biết lịch sử và đạo lý ứng xử, tổn thương tình cảm cộng đồng. Những lời lẽ thô tục, bất kính với cựu chiến binh, những người từng đấu tranh, chịu đựng mất mát vì độc lập tự do, làm tổn thương tình cảm chung của nhiều thế hệ. Nhiều người thân cận với sự kiện giảng viên, phụ huynh, cựu sinh viên bày tỏ quan ngại về hành vi trên, ảnh hưởng đến niềm tự hào dân tộc và giá trị đạo đức của giới trẻ. Việc này càng bị lên án khi xảy ra trong ngày lễ quốc gia, vốn là dịp cả nước tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ và cựu chiến binh. Hành động trên khiến nhiều người nhớ lại câu ca dao hay: ai ơi, nhớ lấy câu này, chớ thấy sóng cả mà ngã tay trèo, nhắc nhở sự khiêm nhường, tôn trọng người đi trước. Ảnh hưởng đến hình ảnh giới trẻ. Sự việc khiến dư luận lo ngại về hình ảnh chung của thanh niên. Hành vi thiếu ý thức của một cá nhân có thể ảnh hưởng đến niềm tin và tình cảm yêu mến mà xã hội dành cho giới trẻ. Nhiều bình luận đề nghị nhà trường cần có biện pháp nghiêm khắc để giữ gìn giá trị đạo đức trong môi trường học đường. Như một mạng xã hội chỉ trích, sinh ra trong gia đình cách mạng mà vẫn có thể xúc phạm cựu chiến binh thì thật khó chấp nhận. Cộng đồng đặt ra kỳ vọng sinh viên, thế hệ kế cận của đất nước phải gương mẫu trong việc thể hiện tình yêu nước và lòng biết ơn, đặc biệt trong các sự kiện lịch sử trọng đại. Đánh giá lời xin lỗi công khai, sự chân thành và trách nhiệm cá nhân. Chiều 1 tháng 5 năm 2025, một tài khoản Facebook được cho của nam sinh đăng lời xin lỗi công khai ký tên Ngô Nguyên Giáp, xin lỗi các cựu chiến binh, thầy cô, gia đình và cộng đồng mạng. Nội dung lời xin lỗi có những cam kết chịu trách nhiệm và hứa sửa sai. Tuy nhiên, bài xin lỗi đăng tải sau khi sự việc bùng nổ và bị dư luận chỉ trích dữ dội nên không thuyết phục. Báo Pháp luật Việt Nam ghi nhận. Tuy nhiên, lời xin lỗi vẫn chưa thể xoa dịu phản ứng từ cộng đồng mạng. Nhiều ý kiến cho rằng việc đăng lời xin lỗi muộn màng có tính hình thức, làm cho lời xin lỗi trở nên sáo rỗng. Chân thành và hối lỗi. Một lời xin lỗi chân thành đòi hỏi phải xuất phát từ nhận thức sâu sắc về lỗi lầm, thể hiện cụ thể bằng sự hối tiếc và mong muốn cải thiện. Nhưng trong vụ này, nhiều bình luận tỏ ra hoài nghi về tính chân thành của lời xin lỗi. Có người viết xin lỗi 100 lần cũng không thể chấp nhận được. Nếu thật sự biết sai, đã lên tiếng ngay từ đầu, chứ không đợi đến khi bị cộng đồng mạng lên án dữ dội như vậy. Điều này cho thấy việc nam sinh im lặng và chỉ xin lỗi sau sức ép của dư luận, khiến công chúng nghi ngờ anh chưa nhận thức đầy đủ về mức độ sai trái của hành động. Trách nhiệm cá nhân. Ngoài lời nói, người phạm lỗi cần thể hiện trách nhiệm qua hành động khắc phục hậu quả. Trong lời xin lỗi, nam sinh cam kết chịu mọi trách nhiệm và không bao giờ tái phạm. Tuy nhiên, đối với nhiều người, trách nhiệm cần thể hiện bằng việc gặp gỡ, xin lỗi trực tiếp các cựu chiến binh bị xúc phạm, chứ không chỉ gõ chữ trên mạng. Một bình luận châm biếm: bác cựu chiến binh ấy liệu có dùng mạng xã hội để đọc được lời xin lỗi không? Hay lời xin lỗi chỉ dành cho cộng đồng mạng? Nhận xét này phản ánh sự mong đợi về thái độ thành khẩn, dám đối diện, chịu trách nhiệm của cá nhân sai phạm. Nếu chỉ đăng thông báo chung chung để đã yêu cầu truyền thông, lời xin lỗi sẽ khó đủ tính thuyết phục trong mắt dư luận. Sử dụng công nghệ trong lời xin lỗi. Ranh giới đạo đức. Một yếu tố được cộng đồng mạng bàn tán là độ chân thật của lời xin lỗi khi nó được cho là soạn thảo bằng trí tuệ nhân tạo. Nhiều ý kiến lo ngại việc dùng công nghệ để soạn lời xin lỗi có thể phủ nhận trách nhiệm cá nhân và thiếu tính nhân bản. Báo Pháp luật ghi nhận, có ý kiến cho rằng bài viết sử dụng trí tuệ nhân tạo để soạn thảo. Tính chân thực. Khi một lời xin lỗi được tạo ra hay sửa câu bởi AI, giọng văn thường mang tính chung chung, thiếu dấu ấn cá nhân. Điều này dễ làm cho lời xin lỗi trở nên sáo rỗng, thiếu cảm xúc. Lời xin lỗi mang tính kỹ thuật, không cho thấy sự hối hận thực sự. Theo góc độ đạo đức, mỗi lời xin lỗi nên thể hiện trách nhiệm cá nhân, sự đích thân gánh vác hậu quả. Dùng AI trong trường hợp này tạo ấn tượng nam sinh chỉ
copy-paste lời xin lỗi, chứ không phải tự mình diễn đạt những suy nghĩ và cảm xúc của bản thân. Giới hạn đạo đức. Công nghệ AI có thể hỗ trợ viết lách, nhưng việc dùng nó để thay thế hoàn toàn cho lời xin lỗi cá nhân đặt ra vấn đề trách nhiệm đạo đức. Về mặt xã hội, khi sai phạm liên quan đến giá trị tinh thần và lòng biết ơn, lời xin lỗi cần có sự chân thành, không nên biến thành thủ thuật truyền thông. Dùng AI có thể bị coi là lách trách nhiệm. Người vi phạm không trực tiếp đối diện với sai lầm của mình và với những người bị xúc phạm. Điều này vi phạm nguyên tắc trung thực, đích thân chịu trách nhiệm trong đạo đức cá nhân. Sự việc đã nhắc nhở chúng ta rằng công nghệ không thể thay thế được sự ăn năn thật sự. Lời xin lỗi không chỉ là nội dung trên giấy, mà là thái độ đối nhân xử thế. Kết luận. Hành vi của nam sinh viên trong vụ việc 30 tháng 4 đã vi phạm nghiêm trọng chuẩn mực đạo đức xã hội và truyền thống uống nước nhớ nguồn. Nó ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của giới trẻ và xúc phạm đến những giá trị thiêng liêng của dân tộc. Lời xin lỗi đăng tải sau đó, dù có vẻ trang trọng, vẫn không đủ xoa dịu dư luận vì thiếu sự chân thành và trách nhiệm cá nhân. Việc sử dụng công nghệ để soạn lời xin lỗi càng đặt ra vấn đề nghiêm túc về ranh giới đạo đức. Lời xin lỗi cần đến từ tấm lòng thật, không thể chỉ là sản phẩm của AI. Cộng đồng mạng khẳng định rằng chỉ khi nào sai phạm được thừa nhận một cách chân thành và minh bạch mới có thể giữ gìn niềm tin và các giá trị đạo đức trong xã hội. Nhóm sinh viên tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi điểm bằng hành động ấm áp, mời 2 cựu chiến binh bị đuổi trố cùng mình xem diễu binh. Từ sự cố đáng tiếc đến nghĩa cử ấm lòng của sinh viên hành động đẹp và đầy tình người của một nhóm sinh viên trường Đại học Khoa học, Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia thành phố Hồ Chí Minh đã khiến nhiều người xúc động khi các bạn 12 cựu chiến binh bị một nhóm người khác đuổi trô đến ngồi cùng để thưởng thức trọn vẹn khoảnh khắc trang trọng của lễ diễu binh. Câu chuyện về nam sinh có hành vi thiếu tôn trọng với cựu chiến binh đã để lại những gợn sóng trong lòng nhiều người. Thế nhưng ngay sau đó, câu chuyện ấm lòng về nhóm sinh viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời sửa lỗi cho một bộ phận người trẻ, mang đến niềm tin và sự cảm phục. Các bạn đã chủ động mời 2 cựu chiến binh bị một nhóm người khác đuổi khỏi vị trí đến ngồi cùng mình để cùng theo dõi buổi lễ diễu binh trang trọng. Chia sẻ với phóng viên Dân trí, bạn Lê Thị Phương Hoa, sinh viên năm thứ nhất ngành xã hội học, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, bày tỏ sự vinh dự khi nhóm mình có cơ hội được mời 2 bác cựu chiến binh vừa gặp sự cố đến chung vui. Để có được vị trí quan sát tốt nhất, nhóm sinh viên đã có mặt tại khu vực gần bảo tàng thành phố trên đường Nam Kỳ khởi nghĩa từ 16 giờ ngày 29 tháng 4. Sau đó, 6 sinh viên nhân văn cùng 3 bạn đến từ các trường khác đã cùng nhau tập trung, háo hức chờ đón những khoảnh khắc trọng đại của buổi lễ. Vào khoảng 22 đến 23 giờ cùng ngày, một sự việc đáng tiếc đã xảy ra khi có những lời quát tiếng lại giữa một nhóm người trẻ và 2 bác cựu chiến binh. Lúc đó khá ồn ào, bọn em cũng không nghe rõ ngọn ngành, chỉ kịp nhận ra có 2 bác mặc quân phục cựu chiến binh đang đứng ở khu vực gốc cây và không được nhóm người ở đó nhường chỗ. Ngay lập tức, nhóm em mời 2 bác đến ngồi cùng. Tụi em đã gọi lớn, chỉ sợ 2 bác lỡ đi mất thì không còn cơ hội mời lại, Hoa nhớ lại. Nhóm bạn trẻ vây quanh các cựu chiến binh để nghe kể chuyện chiến đấu, ảnh sinh viên cung cấp. Cô gái quê Bình Dương nghẹn ngào kể, khi 2 bác đã ổn định chỗ ngồi, mọi người mới có dịp trò chuyện thân tình. Ban đầu 2 bác có vẻ ngại bọn em không tin, còn muốn đưa thẻ cựu chiến binh, thẻ thương binh và giấy tờ chứng minh tham gia kháng chiến cho bọn em xem. Nhưng bọn em đã chân thành đáp lại rằng chúng con không cần xem đâu ạ. Sau đó, bọn em hỏi thăm 2 bác về những ký ức lịch sử, Hoa chia sẻ. Như con cháu trong nhà, khoảnh khắc ấm áp bên lề đại lễ cũng trong nhóm sinh viên trên, nữ sinh Nguyễn Ngọc Tuyền kể lại, 2 bác chia sẻ mình đều là lính đặc công, lặn lội từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để tham dự đại lễ. Trên ngực áo của 2 bác trang trọng những tấm huy chương. Sự cố xảy ra có lẽ do 2 bác mới đến thành phố, chưa quen với quy định nên đã chọn nhầm vị trí không được phép. Khi bị nhắc nhở, 2 bác đang băn khoăn tìm một chỗ ngồi khác. Nhìn đôi mắt bác đỏ hoe và nghe 2 bác cựu chiến binh nói may mà có các cháu thông cảm cho, 50 năm quay lại đây tưởng được chào đón, ai ngờ lại bị đuổi. Tủi thân lắm, em không diễn tả nổi giây phút nghe thấy bác nói 2 chữ tủi thân. Bọn em bị hững lại một nhịp, Tuyền nhớ lại. Không chỉ dừng lại ở việc giúp đỡ 2 cựu chiến binh trên, nhóm sinh viên còn mời thêm một cựu chiến binh khác đến cùng chung vui. Ngoài 3 bác cựu chiến binh mà bọn em mời, ở khu vực gần đó còn có 2 bác đã ngồi từ trước. Vậy là ở chỗ nhóm em có đến 5 bác cựu chiến binh. Chúng em thật may mắn khi được lắng nghe các bác kể những câu chuyện chiến trường năm xưa, cảm nhận sâu sắc sự hy sinh và đóng góp to lớn của các bác cho Tổ quốc. Đại diện nhóm sinh viên bày tỏ lòng kính trọng. Nhóm sinh viên xúc động chia sẻ thêm, không chỉ riêng nhóm em mà rất nhiều người xung quanh cũng vui vẻ mời các bác cựu chiến binh đến ngồi cùng. Dù chỗ ngồi có chật hơn một chút, nhưng mọi người đều vui vẻ để các bác có được vị trí thoải mái nhất. Đại diện trường Đại học Khoa học,
Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cho biết nhà trường cảm thấy rất vui và tự hào vì những hành động đẹp này của các bạn trẻ đã được lan tỏa rộng rãi. Tôi tin là thế hệ trẻ ngày nay được thừa hưởng một nền giáo dục tử tế, trên nền tảng hòa bình, độc lập, chắc chắn sẽ có những hành động và thái độ hành xử nhân văn,